Clip, cháy lớn ở Hà Nội, khói lửa cuồn cuộn kèm tiếng nổ lớn. Đám cháy lớn kèm tiếng nổ lớn đang xảy ra ở một xưởng cồn tại thôn An Hạ, xã An Thượng, Hoài Đức, Hà Nội. Xem clip, khoảng 20 giờ 30 phút ngày mùng 3 tháng 9, tại thôn An Hạ xảy ra một vụ cháy lớn tại xưởng cồn. Người dân nghe thấy 20 đến 30 tiếng nổ to phát ra từ khu nhà xưởng bốc cháy ngùn ngụt. Ngay sau khi phát hiện vụ cháy, người dân đã gọi điện báo lực lượng phòng cháy chữa cháy. Nhiều xe cứu hỏa đã được điều tới hiện trường để dập lửa. Ông Vũ Ngọc Mừng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã An Thượng cho biết, chính quyền địa phương đã điều động các lực lượng đến hiện trường để phối hợp dập lửa, đảm bảo công tác an ninh. Ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, lửa bùng phát rất mạnh. Thượng tá Nguyễn Ngọc Mẽ, trưởng công an huyện Hoài Đức cho biết, đến thời điểm 23 giờ, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy và đang làm nguội. Hiện, lực lượng chức năng chưa thống kê được thiệt hại, nguyên nhân xảy ra vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ. Đâm chết chồng hờ nghi do mâu thuẫn gia đình. Theo lời khai nữ nghi phạm, khi thấy người chồng hờ đập phá đồ đạc trong phòng trọ nhưng can ngăn không được nên đã tức giận, dùng dao đâm nạn nhân. Chiều tối mùng 3 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án vợ đâm chết chồng hờ xảy ra tại một khu phòng trọ thuộc phường Bình Tân, thị xã La Ghi. Trước đó, vào khoảng 14 giờ 30 phút cùng ngày, Tôn Thị Ngọc Nga, 31 tuổi và người chồng hờ là anh Phạm Quốc Vĩ, 24 tuổi, cùng quê Kiên Giang, xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt tại phòng trọ thuộc khu phố 6, phường Bình Tân, thị xã La Ghi. Theo lời khai của nghi phạm Nga, khi xảy ra mâu thuẫn, anh Vĩ đập phá một số vật dụng trong phòng trọ. Do tức giận, can ngăn không được nên Nga đã dùng con dao trong phòng trọ đâm vào người chồng hờ. Sau khi anh Vĩ gục ngã, Nga hô hoán để mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực La Ghi nhưng nạn nhân đã tử vong. Được biết, Tôn Thị Ngọc Nga và nạn nhân sinh sống với nhau như vợ chồng tại phòng trọ gần 2 năm nay nhưng không có giấy đăng ký kết hôn. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã đưa nghi phạm về trụ sở lấy lời khai, tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng. Tài tử cô dâu 8 tuổi uống một loại thuốc lạ trước khi mất. Truyền thông Ấn Độ cho biết Siddharth Shukla đã uống một loại thuốc lạ, chưa rõ tên trước khi qua đời. Quá trình khám nghiệm tử thi nam diễn viên diễn ra vào chiều mùng 3 tháng 9. Theo bài đăng ngày mùng 2 tháng 9 của Orissa Post, trước khi qua đời, Siddharth Shukla đã uống một loại thuốc chưa rõ tên. Hiện, đơn vị pháp y và cảnh sát vẫn chưa công bố tên và tác dụng cụ thể của loại thuốc này. Bài đăng trên Orissa Post cho biết Siddharth Shukla đã uống thuốc, sau đó đi ngủ trong tình trạng sức khỏe bình thường. Khoảng 3 giờ 30 phút sáng, nam diễn viên tỉnh dậy vì cảm thấy buồn chồn, khó chịu. Mẹ Siddharth Shukla giúp anh uống nước và đưa con trai trở lại giường. Hiện giờ, câu hỏi lớn về cái chết của Siddharth Shukla đang tồn tại trong tâm trí khán giả chính là nam diễn viên đã uống thuốc gì. Chưa có bất cứ câu trả lời nào, và ngành giải trí vẫn đang bàng hoàng trước cái chết của anh. Tờ Orissa Post viết, Indian Today cho biết quá trình khám nghiệm tử thi của Siddharth Shukla bắt đầu lúc 15 giờ 45 phút ngày mùng 3 tháng 9 và được ghi hình với sự giám sát của hai cảnh sát đến từ Mumbai. Thời gian kết thúc khám nghiệm dự kiến là 18 giờ giờ Ấn Độ. Hiện tại, gia đình tài tử 41 tuổi không có bất kỳ nghi ngờ nào về nguyên nhân cái chết. Tuy nhiên, theo thủ tục, cảnh sát vẫn sẽ tra hỏi và ghi nhận lời khai của các thành viên gia đình cùng những người có liên quan trước khi bàn giao thi thể. Trong trường hợp gia đình nghi ngờ hoặc khiếu nại, cảnh sát sẽ mở lại cuộc điều tra, theo Indian Today. Máy bay đâm vào tòa nhà thuộc tập đoàn của cựu tổng thống Mỹ Trump, 4 người thiệt mạng. Một vụ tai nạn máy bay nghiêm trọng vừa xảy ra hôm qua, mùng 2 tháng 9, ở bang Connecticut. Mỹ đã làm ít nhất 4 người thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Theo thông tin từ các phương tiện truyền thông Mỹ, chiếc máy bay xấu số đã đâm vào tòa nhà thuộc tập đoàn của cựu tổng thống Donald Trump. Vào thời điểm xảy ra vụ việc, trong tòa nhà có khoảng 100 người đang làm việc. Các đoạn hình ảnh được đăng tải trên mạng cho thấy mảnh vỡ của máy bay đang bốc cháy bên ngoài một tòa nhà ở Farmington. 2 phi công và 2 hành khách trên máy bay đã thiệt mạng. Chiếc máy bay phản lực dòng Cessna Citation 560X cất cánh từ sân bay tại khu vực Plainview, bang Illinois trước khi gặp nạn. Cơ quan an toàn hàng không Mỹ hiện đang điều tra về vụ tai nạn. Tuy nhiên, nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn được cho là do lỗi kỹ thuật. Israel không kích Damascus, phòng không Syria lập tức đáp trả. Truyền thông nhà nước Syria đưa tin, Israel đã thực hiện các cuộc không kích vào những mục tiêu gần thủ đô Damascus của Syria vào sáng sớm nay mùng 3 tháng 9 năm 2021. Buộc Syria phải kích hoạt hệ thống phòng không để đáp trả. Một nguồn tin quân sự Syria cho biết, lực lượng phòng không nước này đã bắn hạ hầu hết các tên lửa của Israel và chỉ chịu thiệt hại về vật chất trong cuộc tấn công được phát động lúc 1 giờ 26 phút sáng cùng ngày. Israel đã tiến hành cuộc không kích từ hướng đông nam thủ đô Beirut của Lebanon, nhắm vào một số địa điểm ở khu vực lân cận thành phố Damascus, nguồn tin quân sự Syria cho hay. Theo nguồn tin này, vụ không kích không gây thương vong về người.
Trong khi đó, nguồn tin an ninh Israel nói rằng, một tên lửa đất đối không được phóng từ Syria về phía không phận của Israel đã phát nổ trên biển Địa Trung Hải. Nhiều cư dân ở miền Trung Israel cũng cho biết, họ đã nghe thấy một tiếng nổ lớn vào thời điểm Syria thông báo về vụ tấn công. Những tiếng nổ cũng đã được nghe thấy ở Lebanon, nơi máy bay quân sự Israel được cho là tiến hành cuộc không kích vào Syria. Theo một nguồn tin an ninh Lebanon, hiện quân đội Israel chưa đưa ra bình luận gì về thông tin trên. Đây là vụ không kích thứ hai của Israel vào Syria chỉ trong 2 tuần qua. Hôm ngày 19 tháng 8, Syria cũng thông báo về một cuộc không kích của Israel vào những khu vực gần Damascus. Taliban tuyên bố đánh chiếm thung lũng Benesser, kiểm soát hoàn toàn Afghanistan. Ngày 3 tháng 9, Taliban tuyên bố phong trào này đã giành quyền kiểm soát thành trì của quân kháng chiến ở tỉnh Benesser và hiện kiểm soát hoàn toàn lãnh thổ Afghanistan. Kênh RT dẫn lại thông tin trên mạng cá nhân của người phát ngôn Taliban Bilal Karimi cho biết tỉnh Benesser đã thất thủ. Các thành viên lực lượng kháng chiến đã bị Taliban bắt giữ. Hai thủ lĩnh kháng chiến là Arullah Saleh, quyền tổng thống tự xưng, và Ahmad Massoud đã bỏ trốn. Cùng ngày, một nguồn tin cơ quan cảnh sát ở Kabul cũng nói rằng tỉnh Benesser đã nằm dưới sự kiểm soát của các chiến binh Taliban. Trên trang mạng xã hội xuất hiện hình ảnh các chiến binh Taliban bắn súng lên trời ăn mừng sau khi xuất hiện thông tin thung lũng Benesser của lực lượng kháng chiến đã thất thủ. Trong khi đó, ông Arullah Saleh cùng ngày ra tuyên bố bác bỏ thông tin Taliban đã đánh chiếm thung lũng Benesser, khẳng định lực lượng kháng chiến vẫn đang chống trả và gây thiệt hại lớn cho Taliban. Lực lượng NRF nhấn mạnh, sau khi đàm phán thất bại cùng cuộc tấn công mới nhất của Taliban, chúng tôi quyết định chấm dứt đàm phán và tiến hành chiến đấu chống Taliban cùng các khu vực khác của Afghanistan. Theo ông Saleh, giao tranh ác liệt đang diễn ra tại đèo Khajak và khu vực Soton. Mặt trận kháng chiến quốc gia Afghanistan, NRF, đêm 2 tháng 9 cũng đánh bật các cuộc tấn công của khoảng 8.000 chiến binh Taliban, đồng thời tiêu diệt 450 tay súng. Tuy nhiên, ông Saleh thừa nhận tình hình rất cam go và quân kháng chiến đang cùng lúc phải hứng chịu các cuộc tấn công của Taliban, binh sĩ Pakistan và Al-Qaeda. Theo kênh Al Jazeera, sau nhiều ngày bao vây, phong trào Taliban ngày 2 tháng 9 đã quyết định phát động chiến dịch quân sự chống lại NRF ở Benesser. Động thái này diễn ra sau khi cuộc đàm phán với lãnh đạo NRF Ahmad Massoud không đem lại kết quả. Trước đó, ông Massoud đã tuyên bố cuộc chiến sẽ kết thúc nếu nhà cầm quyền mới thành lập một chính phủ đa đại diện và đảm bảo tôn trọng các quyền công dân. NRF cũng cho biết đã từ chối đề nghị của Taliban về việc trao cho lực lượng này từ 1 đến 2 ghế trong chính phủ đang được thành lập. Cận cảnh quân đội Mỹ phá bỏ vũ khí ở Afghanistan. Mới đây, một đoạn video được công bố cho thấy cách quân đội Mỹ đập phá vũ khí ở sân bay quốc tế Hamid Karzai tại thủ đô Kabul, Afghanistan trước khi rút quân. Trong video cho thấy, những binh sĩ dùng búa và các đồ vật khác đập vỡ các thiết bị trên một chiếc xe bọc thép. Phía Mỹ cho biết họ đã phá hủy 73 máy bay, 70 xe bọc thép kháng mìn, 23 xe bọc thép Humvee cùng nhiều trang thiết bị khác để tránh cho chúng rơi vào tay Taliban.